Xin chào bạn nhé. Thì ở trong cái video này chúng ta sẽ cùng nhau đi xem về cái learning path ở trong cái course về làm chủ Claude Cowork, tự động hóa các công việc hàng ngày của AI Coding, Senior AI Engineer. Thì ở trong cái phần này thì chúng ta sẽ lần lượt đi qua các cái session nha, để chúng ta có thể làm chủ được Claude Cowork. Ok, ở đầu tiên thì chúng ta sẽ có cái section về phần giới thiệu về bản thân, thì mình sẽ không đưa vào đây. Ở đây mình đang có 1, 2, 3, 4 này, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok, tổng cộng ở đây chúng ta đang có tổng cộng là 12 phần nha. Ở trong cái course về làm chủ Claude Cowork, tự động hóa các công việc hàng ngày. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần phải setup môi trường. Ở trong phần này thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tiến hành cài đặt Claude Desktop, bởi vì hiện tại nhá, ở trên Claude Desktop thì chúng ta mới có thể sử dụng được Claude Cowork một cách hoàn chỉnh nhất. Còn ở trên giao diện web, hiện tại thì Claude AI vẫn đang dần tích hợp vào các cái subscription khác nhau. Tuy nhiên, về mặt trải nghiệm nha và về mặt tính năng thì ở trên Claude Desktop này chúng ta sẽ có đầy đủ cái chức năng nhất nha. Tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành đi mua cái Claude Subscription. Ở đây thì mình sẽ mua bản Pro rẻ nhất nha, để chúng ta có thể sử dụng được Claude Cowork này. Các bạn sau khi mua bản Pro thì chúng ta cũng có thể sử dụng được Claude Code để các bạn có thể thực hiện vibe coding nha. Thì sau phần này thì mình cũng chia sẻ các bạn một chút nha về cái giao diện của Claude Desktop, để chúng ta sẽ cùng nhau đi qua tất cả các cái tính năng mà chúng ta thường sử dụng ở trong thằng Claude Desktop. Ở trong cái section thứ hai thì chúng ta sẽ cần phải hiểu về AI Agent. Đây là cái kiến thức chung nha. Đây là kiến thức chung khi mà các bạn làm việc với AI, khi mà các bạn tìm hiểu về hệ thống AI Agent. Ở đây chúng ta sẽ cần tìm hiểu Agent là gì nha, cách mà AI Agent hoạt động. Chúng ta cũng cần tìm hiểu về context window nha, về cái bộ nhớ này, về input output token và cách khi mà chúng ta thực hiện chúng ta mua API LLM. Thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách mà những cái nhà cung cấp những cái dịch vụ LLM này tính tiền của chúng ta như nào dựa theo số lượng input và output token chúng ta sử dụng. Ở trong phần thứ 3, sau khi mà chúng ta đã setup môi trường xong, chúng ta cũng đã tìm hiểu về AI Agent, thì mình sẽ có một số ví dụ cơ bản nha, cách mà chúng ta sử dụng thằng Claude Cowork ở trong Claude Desktop này. Đây là một cái bước khởi đầu để chúng ta sẽ có được một cái nhìn ok hơn, đúng không? Khi mà chúng ta đi vào một cái ví dụ, trước khi mà chúng ta đi vào những cái ví dụ nâng cao hơn thì chúng ta sẽ làm việc với những cái phần cơ bản trước. Ở ngay sau cái phần section số 3 thì mình sẽ đưa cho các bạn một cái use case thực tế để chúng ta có thể làm việc với Claude Cowork nha, để chúng ta sẽ nhìn thấy luôn. Đấy, chúng ta sẽ nhìn thấy luôn được cái lợi ích khi mà chúng ta sử dụng Claude Cowork. Tiếp theo, kết thúc phần 4 thì chúng ta sẽ đi vào những cái tính năng chính nha. Ở trong những cái phần này thì nó sẽ liên quan về những cái tính năng cực kỳ hay ở trong Claude Cowork để giúp chúng ta có thể tăng cái hiệu suất chúng ta làm việc. Ở đây đầu tiên chúng ta sẽ làm việc với skill nha, cách mà chúng ta có thể đóng gói những cái AI workflow nha. Ở đây chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về khái niệm, cách mà chúng ta có thể tạo ra các skill này. Chúng ta có thể tìm hiểu những cái kho lưu trữ skill ở trên mạng nổi tiếng nha, và chúng ta có thể tải về và cài đặt ở trong thằng Claude Desktop để chúng ta có thể sử dụng ở trong Claude Cowork. Ở trong phần này mình cũng sẽ đi chia sẻ và hướng dẫn các bạn đi tạo một số skill hay thực tế mình hay dùng, ví dụ như kiểu cách mà chúng ta có thể tạo ra một cái skill để gen ra một cái PowerPoint nó có template nha, ví dụ như kiểu màu sắc này, sử dụng icon như nào, layout như nào. Tiếp theo là chúng ta có thể tạo ra một cái skill để giúp chúng ta có thể viết các bài viết ở trên Facebook dựa theo một cái template nào đấy nha, để khi mà ví dụ chúng ta paste một cái đường link vào thì nó sẽ gen ra đúng một cái bài viết theo template mà chúng ta đã define, chúng ta đã định nghĩa nha. Bên cạnh skill này thì chúng ta cũng có một phần cực kỳ quan trọng, không kém, đó chính là MCP Server Connector nha. Cách mà chúng ta có thể kết nối với thế giới bên ngoài, ví dụ như kiểu chúng ta có thể kết nối với Gmail, chúng ta kết nối với Google Drive, các cái dịch vụ nhắn tin, ví dụ như kiểu Slack nha. Cực kỳ quan trọng, cái này là cái cánh tay nối dài của thằng Claude Cowork. Ở trong phần này thì mình sẽ có một cái ví dụ để mình sẽ kết nối với Gmail và tổng hợp email ở trong ngày hôm trước nha. Sau cái phần skill này, cái phần MCP server, thì chúng ta sẽ có một cái phần là phần plugin. Thì plugin ở đây các bạn cứ hiểu đơn giản là cái cách mà chúng ta có thể đóng gói skill này, chúng ta đóng gói MCP server connector vào trong một cái skill. Thì về cơ bản ở đây thông thường nha, ở trong cái plugin này nó sẽ có nhiều skill, nó có nhiều MCP server. Thì khi mà chúng ta đóng gói vào plugin nha, thì chúng ta có thể dễ dàng chia sẻ với người khác. Thay vì ví dụ như kiểu chúng ta đưa một cái skill này, đưa một cái MCP server, một cái connector một cách riêng rẽ. Ở trong phần này thì chúng ta sẽ đi tiến hành nha, tải và cài đặt cái data plugin
ở sẵn ở trên Anthropic để giúp chúng ta nha có thể thực hiện khai phá data và chúng ta có thể thực hiện phân tích data dựa trên cái data plugin mà chúng ta tải về. Thì phần 678 nhá, 678 đây chính là cái phần core của hệ thống Claude AI, và ở trong Claude Cowork thì chúng ta cũng sử dụng cực kỳ là nhiều. Sau cái phần 678 này thì chúng ta sẽ tiếp tục đi đến với cái phần schedule task. Đây là cái cách mà chúng ta có thể lên kế hoạch tự động. Ví dụ như kiểu 6 giờ sáng đúng không? 6 giờ sáng mình sẽ tổng hợp email của ngày hôm trước này, tìm ra những cái important point và những cái deadline liên quan đến những cái công việc đấy nha. Hoặc là ví dụ như kiểu 7 giờ sáng này, các bạn có thể tổng hợp tin tức nha, ví dụ như kiểu về một cái lĩnh vực nào đấy. Ở trong cái phần schedule task này thì mình cũng sẽ giới thiệu thêm về khái niệm routine. Ở đây nó sẽ tương đồng nhau. Thì cái phần routine này thì mình sẽ lấy cái ví dụ thực tế ở trong cái phần tip and trick, ở trong cái phần section gần cuối, để cách mà chúng ta có thể đánh thức được Claude AI để giúp chúng ta nha có thể optimize được cái thời gian và cái thời lượng chúng ta sử dụng Claude AI. Bởi vì cái thằng Claude AI này khi mà chúng ta mua những cái subscription thì nó sẽ đưa ra cái lượng limit trong một cái section 5 tiếng đồng hồ. Rồi, chúng ta đã có phần 6, 7, 8 và 9 rồi. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ có phần 10, 11 và phần 12. Ở trong phần 11 này, ở trong phần 10 thì chúng ta sẽ có cái phần Claude Intro nha. Ở trong cái phần này thì chúng ta sẽ tiến hành đi cài đặt cái Claude Extension ở Google Chrome. Các bạn biết rằng nha, nếu mà chúng ta có những cái trang web này mà chúng ta cần đăng nhập nha, thì khi mà chúng ta không có cái extension Claude này, nếu mà chúng ta paste thẳng trực tiếp cái đường dẫn vào trong cái thằng Claude AI thì nó không thể nào đọc được cái thông tin ở trong cái trang web mà chúng ta đăng nhập. Thì cái thằng Claude Extension ở trong Chrome này nó sẽ giải quyết cái vấn đề này. Ở đây thì chúng ta sẽ có rất là nhiều các video chúng ta đi thực hành, chúng ta sẽ so sánh trước và sau khi chúng ta sử dụng Claude Chrome nha. Trước và sau khi mà chúng ta sử dụng cái extension Claude. Ở đây thì mình cũng có một cái ví dụ, mình sẽ đi tổng hợp những cái thông tin ở trên cái trang web Udemy của mình để đưa ra thông tin và đưa ra một số insight để cải thiện cái thời gian học của sinh viên nha. Ở trong cái phần 11 thì mình sẽ có phần tip and trick, thì mình sẽ chia sẻ thêm những cái cách hay mà mình hay sử dụng khi mà mình sử dụng Claude AI nha. Những cái phần này khá là hay. Và phần cuối cùng nha, là chúng ta sẽ có cái phần bài giảng thưởng. Ở trong phần này thì mình sẽ chia sẻ thêm, mình sẽ giới thiệu thêm với các bạn các cái course của mình hiện tại ở trên Udemy, ngoài cái course về làm chủ Claude Cowork, tự động hóa các công việc hàng ngày. Ok, recap lại đúng không? Tổng cộng ở đây chúng ta đang có 1, 2, 3, 4 này. Thiếu nhỉ? Chính xác phải 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Chúng ta đang có khoảng hơn 10 section để chúng ta có thể làm chủ được Claude Cowork, giúp chúng ta có thể tự động hóa được các công việc hàng ngày nhá. Hiện nay thì thằng Claude Cowork mới phát triển được khoảng vài tháng đúng không? Và Anthropic này hoàn toàn có thể thêm những cái tính năng khác. Thì khi mà Anthropic nha, thêm những cái tính năng khác thì chúng ta có thể bổ sung thêm những cái phần vào trong cái course này để chúng ta có thể làm chủ, chúng ta có thể sử dụng hết được những cái tính năng, những cái ưu việt của thằng Claude Cowork, giúp chúng ta có thể cải thiện những cái công việc hàng ngày nha, tổng hợp email này, viết report các kiểu, tổng hợp invoice, hóa đơn nha. Ok, thì đây chính là cái nội dung ở trong cái course này. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc gì thì các bạn có thể comment ở trong phần bên dưới nha. Ok, xin chào bạn nha.